sẵn sàng chia sẻ là làm sao để các bạn có thể giảm thiểu những cái sự phân tâm đến từ bên ngoài hay không ạ? Những cái điều làm gián đoạn bạn đến từ bên ngoài. Có bạn nào vui lòng có thể chia sẻ trở thành một người tiên phong, trở nên tự tin và dũng cảm không? For most of my career, I was able to have an office so I could close my door to reduce external distractions. Với tôi thì với vai trò là một nhà quản lý và trong phần lớn cái sự nghiệp của tôi thì tôi thường có cái văn phòng làm việc riêng. Vì vậy cái điều mà tôi có thể làm đó là đóng cửa nhiều lúc khóa luôn. But when I began as an engineer, I was in what we call an open floor work environment. Nhưng cái giai đoạn đầu của sự nghiệp khi tôi là một kỹ sư mới ra trường thì chúng tôi làm việc ở trong một cái khu văn phòng mà ở đó thì cái không gian rất là mở. And one of the things I used to do was I would put headphones on and plug into my computer like I was listening to music. Và một cái điều mà tôi thường hay cố gắng làm đó là tôi thường đeo cái headphone rất là lớn và sau đó là cắm cái jack vào trong cái máy tính của tôi, giả vờ như tôi đang nghe nhạc. And I often wasn't playing any music. I just wore the headphones and people stopped, interrupting me as often. Okay, và tôi thì không có nghe nhạc nhưng mà tôi giả vờ như tôi nghe nhạc vì vậy mọi người nghĩ rằng tôi đang nghe nhạc nên là mọi người sẽ không làm phiền tôi nữa. And then after a while, I just told my coworkers when I was wearing headphones, I wasn't even listening to music. I just wanted them to know that I was focused on something and they should not interrupt me. Và một thời gian sau thì tôi có chia sẻ với những cái đồng nghiệp của tôi rằng là khi mà tôi đeo headphone thì không phải lúc đó là tôi nghe nhạc mà lúc đó là tôi đang có muốn tập trung, nên vì vậy là mong họ sẽ không làm phiền tôi ở trong khoảng thời gian đó. But there's some other obvious ways we can stop external distractions. You have to be able to think of at least one. Và có rất nhiều cách để các bạn có thể giảm thiểu những cái sự gián đoạn đến từ bên ngoài. Các bạn hãy cố gắng nghĩ một điều thôi. Does anyone have a phone? Tất cả bạn đây đều có điện thoại đúng không? Does anyone hear the little beep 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 going on with their phone? Các bạn có thấy rằng là thỉnh thoảng cái điện thoại của bạn nó rung chuông rất là nhiều không? When you hear that, what do you do? Khi các bạn nghe cái âm thanh đó thì cái phản ứng của bạn như thế nào? You seem like upset and But often you either think about, who's texting me? Các bạn có thể nghĩ rằng ai đang nhắn tin và đang quan tâm đến mình đây? Or let me see what they said. Và sau đó thì mình nói hãy xem là họ đang nói gì nào. So one easy thing to do is to turn off our phone. Một cái điều rất là dễ dàng mà ai có thể làm được đó là tắt điện thoại của mình. Right? The other is email. Một cái thứ khác đó là cái email. We can turn off our email while we're focusing on a project and check it later, to open email later. Chúng ta có thể là thoát hẳn cái hòm thư email của chúng ta ra khi mà chúng ta đang làm những công việc quan trọng, và sau đó khi chúng ta giải quyết công việc quan trọng rồi thì chúng ta có thể dành thời gian để xử lý những email đã tới. Okay. When it comes to internal distractions, when we begin to think about a personal problem, or we begin to think about plans for the weekend, we can just remember that that's going to be a big distraction. It's going to take longer, and we need to stay focused. Nhưng mà khi mà chúng ta đến với những cái sự phân tâm đến từ bên trong của chúng ta, khi mà chúng ta nghĩ về những cái vấn đề của riêng bản thân chúng ta và những vấn đề mà chúng ta lo lắng băn khoăn, thì chúng ta hãy cố gắng nhận ra rằng là những cái sự phân tâm đó sẽ khiến cho các bạn mất rất nhiều năng lượng và không thể suy nghĩ tập trung được, lâu hơn những cái nguyên nhân đến từ bên ngoài. Okay, and we're going to talk later about the Pomodoro technique, which is a way to maybe help you stay focused
and to stop with the internal distractions. Và ở buổi tiếp theo thì chúng ta sẽ nói đến một cái kỹ thuật gọi là domino. Cái kỹ thuật đó thì sẽ giúp cho các bạn có được cái sự tập trung rất là cao, và hơn nữa là giảm thiểu những cái sự phân tâm đến từ chính bên trong các bạn. Alright, let's move on to the next slide and talk about some tips. Hãy tới với trang slide cuối cùng và chúng ta sẽ cùng chia sẻ những cái mẹo mà chúng ta có thể làm. So, we want to encourage you to question any kind of general advice. Chúng tôi muốn các bạn đặt câu hỏi và sau đó là tìm ra những cái phương án để các bạn có thể cải thiện. You see, because when we talk about productivity, it becomes very personal. Vì khi mà chúng ta nói về làm sao để nâng cao hiệu quả và năng suất thì chúng ta nói về những cái vấn đề cá nhân của chúng ta, mỗi người chúng ta. We want to understand that although maybe one technique works for me, it may not work great for you or in your work environment. Tôi lấy ví dụ chẳng hạn là có rất nhiều công việc và rất nhiều cái phương pháp mà tôi áp dụng nó hiệu quả với cả tôi, nhưng nó rất khác với các bạn, và có thể những cái phương pháp đó không hiệu quả với các bạn. And so you might have to modify that technique. Vì vậy là chúng ta có thể là học và chúng ta có thể lắng nghe, nhưng chúng ta luôn luôn sẵn sàng điều chỉnh để phù hợp với hoàn cảnh của chúng ta. You know, I have a morning routine and a nighttime routine. Với tôi thì tôi có lịch trình lên kế hoạch vào buổi sáng và kiểm tra vào buổi tối. But many of my friends who focus on productivity might just have just a night routine or just a morning routine. Nhưng rất nhiều người bạn của tôi, những cái nhà quản lý, và họ cũng có một cái công việc và cách làm việc rất hiệu quả và năng suất, nhưng họ chỉ có lịch trình buổi sáng hoặc lịch trình buổi tối thôi, chứ không có cả hai như tôi. So it all can be modified once you try it for yourself. Tất cả mọi phương pháp, mọi cách thức thì đều có thể được điều chỉnh khi mà bạn cố gắng thử nghiệm cho bản thân mình. And the second tip, right? You know, we all love tips. We feel like we're getting something without having to do all the work ourselves. Tất cả chúng ta thì đều mong muốn có những cái mẹo nhỏ, vì khi mà có mẹo nhỏ thì chúng ta cảm giác không cần phải làm gì cả, nhưng mà chúng ta đều có được lợi ích. When we're dealing with productivity, it's not about how much we produce. It's not about how many tasks we complete. Khi mà chúng ta nói đến hiệu quả và năng suất thì chúng ta không nói đến cái việc là chúng ta có thể làm được bao nhiêu việc, mà là chúng ta nói tới. It's really what's important is really about what we accomplish, meaning how we make progress toward our important goals. Thì chúng ta nói tới là những cái công việc quan trọng mà chúng ta có thể hoàn thành, và cái việc là ngày càng chúng ta gần hơn tới cái mục tiêu mà chúng ta đã đặt ra. So hopefully at the end of this class you'll have some techniques and some skills to really identify what's important for you. Thì tôi hy vọng rằng là khi mà chúng ta kết thúc khóa học này thì mỗi người chúng ta thì đều học hỏi được một số cách thức, một số cái nguyên tắc và phương pháp để có thể lập ra những cái kế hoạch, những cái mục tiêu và định dạng là những cái điều gì thực sự là quan trọng đối với bạn. And that will help you not necessarily do more, but do the right things that are important for you. Và cái điều đó có thể là giúp các bạn không phải là làm nhiều việc hơn, nhưng mà có thể định dạng là những cái điều thực sự cần thiết mà bạn cần phải làm. Okay. The third tip is that we learn to empty our head, meaning we write down the things that are taking our attention, things that are on our mind. Một cái mẹo nhỏ nữa là các bạn trước khi mà đi ngủ thì hãy cố gắng là viết ra tất cả những cái điều mà các bạn đang băn khoăn và suy nghĩ ở trong đầu, vì khi các bạn đi ngủ mà các bạn vẫn còn phải băn khoăn những điều gì các bạn có thể bỏ lỡ và đánh mất thì các bạn sẽ có sự phân tâm rất là lớn. And if we put that in a trusted system, somewhere we know we will be able to find the information at the right time, so we can get the work done
at the right time, helps us sleep better, and helps us to be focused better. Và các bạn hãy cố gắng là xây dựng một cái hệ thống lưu giữ thông tin đáng tin cậy, nơi mà các bạn có thể viết tất cả những cái thông tin vào đó, và những cái thông tin đó thì các bạn có thể kiểm tra và lấy ra bất cứ lúc nào. Chính những điều đó thì có thể giúp cho các bạn dọn sạch cái tâm trí của mình và có một giấc ngủ an lành hơn. And the fourth tip is it's important to have a plan on how you're going to use your schedule, your day. Và sẽ rất là tốt khi các bạn xây dựng được một cái lịch trình, một cái kế hoạch và những cái nguyên tắc để có thể đưa ra là làm thế nào để các bạn có thể sử dụng thời gian và công việc trong một ngày. Because if you don't have a plan, you will just be working on whatever is latest and loudest. Nếu các bạn không có một kế hoạch, không còn lập ra một kế hoạch trước thì các bạn sẽ luôn luôn ở trong trạng thái đó là làm bất cứ công việc gì mà các bạn nghĩ ra ở trong đầu và một cách rất là ngẫu hứng và tự nhiên. See, you'll be working on that not urgent, not important category far too much. Và khi như vậy thì các bạn sẽ tập trung rất nhiều thời gian để làm những việc không quan trọng và cấp thiết, và sẽ khiến các bạn cảm giác là bận rộn suốt ngày. And the last tip is really the idea that you want to begin recognizing, maybe the top 3 tasks you want to get done tomorrow. Và một cái điều rất là tốt đó là các bạn xây dựng cái thói quen đó là đưa ra thứ tự ưu tiên và xác định rõ 3 cái điều thực sự quan trọng mà các bạn muốn thực hiện và hoàn thành trong cái ngày hôm đó. Now, top 3 is just a number. Cái 3 điều, tôi ví dụ là 3 điều thì nó chỉ là một cái con số thôi. See, it may in fact just be one thing that is very important for you to work on tomorrow. Nó có thể chỉ là một điều thôi, một điều thực sự là quan trọng mà bạn cần phải hoàn thành ngày mai. See, but the idea of identifying what's important and also working on that when you have good energy and good focus. Like for me, that's the first thing in the morning. Và cái ý tưởng và cái mong muốn đây đó là các bạn xác định rõ những điều thực sự là quan trọng và sau đó là đặt cái lịch trình làm cái công việc đó vào cái khoảng thời gian khi bạn có cái năng lượng cao nhất, khi bạn có được sự tập trung cao nhất. Với tôi thì tôi là một người có thói quen làm việc buổi sáng, thì thời gian buổi sáng là thời điểm là tôi xử lý những công việc quan trọng của tôi. So, any questions about this section? Có bạn nào có câu hỏi nào về những cái điều mà chúng ta vừa trao đổi và thảo luận hay không? Có bạn nào muốn chia sẻ một chút về cách các bạn xác định cái thứ tự ưu tiên và các bạn lên lịch trình cái công việc hay không? Các bạn cảm nhận là các bạn có thể kiểm soát được cái lịch trình làm việc tốt và có thể là xác định thứ tự ưu tiên tốt và tuân thủ theo kế hoạch đó. Hay bạn có những cái vấn đề nào trong cái việc sắp xếp kế hoạch trong công việc cũng như cuộc sống cá nhân thì nếu các bạn có điều đó thì vui lòng chia sẻ. Okay. Well, we're going to take a break here in a minute after we go through one more slide. Just as a summary, we want to make sure we've kind of we've talked about a few things in the last 2 sections. We talked about productivity, we've talked about time management, we've talked some about attention and distractions. Thì như chúng ta thì đã cùng nhau chia sẻ một chút về cái khái niệm về năng suất, khái niệm về sự tập trung và sự chú ý. All right. So, any questions before we take a break on anything we've talked about this morning? Có ai có câu hỏi về những cái điều mà chúng ta vừa chia sẻ ở đây không, trước khi chúng ta dành thời gian nghỉ giải lao khoảng tầm 5 phút? So just remember this idea that we're really focusing our time and our talent on a few important things when we talk about productivity. Not so much about doing a lot of unimportant things.
Thì xin các bạn hãy ghi nhớ một cái ý chính ở trong đây, đó là chúng ta hãy luôn luôn sẵn sàng dành thời gian khi mà chúng ta có nguồn năng lượng cao nhất, chúng ta có sự tập trung cao nhất cho những cái công việc thực sự là quan trọng, và tránh để những cái công việc bên ngoài gián đoạn chúng ta trong cái khoảng thời gian đó. Okay, so we'll take a break for 5 minutes and encourage you when we come back, we'll start on the second part of the workbook. Và bây giờ chúng ta sẽ dành 5 phút để nghỉ ngơi, và khi chúng ta quay trở lại thì chúng ta sẽ đến với phần thứ hai của bài học của chúng ta. Please. Em có một câu hỏi. Lúc nãy là có nói về liệt kê 3 cái điều quan trọng á, xong rồi có việc ưu tiên, nhưng mà thường về em muốn nói về sự mất tập trung. So I want to talk about distraction. Thì thường thì những công việc mà mình lập danh sách ưu tiên mình làm, nhưng mà trong quá trình mình làm những công việc ưu tiên đó thì em thấy là có một sự mất tập trung từ phía bên ngoài, ví dụ như là từ sếp của mình hoặc là từ các phòng ban muốn hỏi cung cấp thông tin hoặc là làm những công việc cấp thiết, thì làm sao mình để hạn chế được sự mất tập trung từ bên ngoài như vậy. Okay, so for me, I often plan what I need to do and important for my work. But even when I do my work, because I'm an employee, and so my supervisor and my boss always come up to me and ask me a question about some information, and ask me to do something for them. And because I'm an employee, I'm not a supervisor or manager, so I couldn't control that. I need to do what they told me to do. So and even you said like we can turn off the phone or something like that, but I need to pick up the phone, and so the phone call come to me. I mean, I cannot control that, and so how to as the employees, the normal employees like me, can reduce the external distraction. Okay, and also you mentioned about we have a distraction from internal, and so you said internal distraction would stay there much longer about it. Compare with the external. So how can we reduce the internal distraction? Okay. Well, that's a very good question. Đây là một câu hỏi rất là hay, cảm ơn chị. And this problem of supervisors and managers being a source of interruption or distraction in our workday is not going to go away, right? Thì cái nguyên nhân, cái sự mất tập trung khi mà chúng ta, những cái người nhân viên được khi mà lãnh đạo của chúng ta, người quản lý, giám đốc của chúng ta yêu cầu chúng ta làm điều gì đó, thì những cái sự mất tập, những cái sự phân tâm đó thì không bao giờ hết cả. And so, as I said before, one of the things to try is to explain to them, these are the important things I was planning to do today. In order for me to do this emergent request, these things I will not be able to get done today. So they understand that the schedule is changing. That's one thing. Thì điều đầu tiên đó là chúng ta cần có cái sự giao tiếp với những người quản lý và lãnh đạo của chúng ta. Đó là bạn đã có kế hoạch làm việc trong ngày nhất định rồi, thì khi mà họ yêu cầu các bạn làm một điều gì đó mới thay thế, thì có nghĩa là có những công việc các bạn sẽ không được thực hiện được, và rất là quan trọng để cho những người quản lý và lãnh đạo của bạn nắm được cái việc đó. You see, and a second concept that might be helpful here is the concept we call margin. Một cái khái niệm rất là quan trọng nữa khi trong công việc thì chúng tôi gọi là những cái khoản dự trữ.
You see, margin is when we don't have every minute of the workday planned for work. Cái khoảng dự trữ đó là các bạn dành, có nghĩa là không nhất thiết là trong 8 tiếng làm việc thì các bạn phải lên kế hoạch cho từng phút, từng giờ một trong khoảng thời gian làm việc đó. So when we have emergent interruptions, hopefully they are important and urgent, but if they come from our boss, it doesn't really matter. Thì lấy ví dụ chẳng hạn là khi hy vọng rằng là khi mà các bạn có những công việc rất là quan trọng và cấp thiết tới, các bạn cần thực hiện, hoặc là những công việc mà lãnh đạo các bạn yêu cầu các bạn làm. But you see, if we have planned and arranged, we plan for, the 3 important tasks I must get done today, and we have scheduled time early in the day to do those, then we have some margin to work on other today tasks or urgent requests from our boss. Lấy ví dụ chẳng hạn như là bác có lên kế hoạch ở đây, cái ngày hôm trước thì bác cần có thời gian tập trung vào 1 giờ chiều đến 3 giờ chiều, và ngày hôm sau từ 1 giờ chiều, từ 9 giờ sáng đến 11 giờ sáng thì bác cần tập trung thời gian đó, và có rất nhiều các khoảng thời gian trong ngày khác thì bác sẽ hầu như là trống. Đó là khoảng bác gọi là khoảng thời gian dự trữ mà bạn có thể dùng để thực hiện những cái công việc của bạn, hoặc là sử dụng nó để giải quyết những công việc cấp thiết đến với các bạn. We'll talk later about creating a today list where we'll have no more than 7 items on the today list. Chúng ta sẽ nói về cái cách mà chúng ta có thể lập một lịch trình công việc, và cái lịch trình đó thì không có nhiều hơn 7 công việc, và có những khoảng thời gian để bạn có thể xử lý những công việc cấp thiết đến với bạn. And it turns out that based on your job or based on your manager, that you get a lot of urgent requests, interruptions, then you'll want to change your today list from 7 items to maybe 5 items or maybe 3 items, so that you will have time, to do those emergency interruptions. Phụ thuộc vào cái đặc tính công việc của mỗi người. Giả sử các bạn là những người nhân viên thì các bạn biết rằng là sẽ có rất nhiều những công việc sẽ cấp thiết, và cái nguồn thông tin đến với bạn rất là nhiều, để các bạn có thể giảm thiểu cái danh sách công việc bạn cần làm trong một ngày xuống còn 5 hoặc 3 công việc, và sau đó để khoảng thời gian dự trữ để các bạn làm công việc cấp thiết nó nhiều hơn. Vì vậy là khi công việc cấp thiết đó đến thì bạn sẵn sàng là điền đầy những công việc đó vào khoảng thời gian các bạn đã dự trữ sẵn. And if you're able to accomplish, 3 tasks, your top 3 toward important goals every day, you will begin to make progress, and you will feel good about your progress on the important goals, and you will have time to do the urgent things from our, just interruptions from our boss. Lấy ví dụ rằng là các bạn lên kế hoạch và các bạn cảm nhận được rằng là ngày hôm nay các bạn chỉ cần hoàn thành 3 việc thôi, và các bạn cảm nhận là ngày nào các bạn cũng hoàn thành được 3 việc quan trọng đó khi bạn lên kế hoạch, và các bạn sẽ có một cảm giác rất là tự tin, cảm giác rất là kiểm soát trong công việc của các bạn, và sau đó các bạn có thể xây dựng cái cách mình làm việc theo cái quy trình. Bạn hoàn thành 3 công việc quan trọng trước và có rất nhiều khoảng thời gian để làm những công việc khác không quan trọng điền vào, và sẵn sàng là làm thêm những công việc khác nếu nó phát sinh. Thì các bạn sẽ cảm nhận được rằng là cái quá trình mình làm việc và sự tự tin của mình nó sẽ tăng lên rất là cao, và bạn sẽ dần dần kiểm soát được công việc của mình rất là tốt. You see, and the last thing I will say, it does not happen often. It did not happen at IBM, but when the company, many people begin to embrace this concept. Some companies will choose to say from 9 to 10 every day, no meetings, no interruptions.
to allow all the workers to get done in 2 hours their most important tasks. Now, every company will not do that, but it can happen. Khi mà tôi làm việc ở IBM Mỹ thì người ta cũng không có áp dụng cách này, nhưng mà tôi thấy một vài công ty người ta làm cái cách này, có nghĩa là người ta nhận ra cái tầm quan trọng của một khoảng thời gian tập trung để làm việc quan trọng. Vì vậy là họ có thể đưa ra một cái văn hóa, đó là từ 9 giờ 11 giờ sáng mỗi ngày, đó là không họp và không có làm bất cứ những cái điều gì để ảnh hưởng sự tập trung của mọi người cả. Mọi người có thể tự do lên kế hoạch và thực hiện những việc quan trọng trong khoảng thời gian đó. Thì tôi thấy một vài công ty làm như vậy. Nó có thể không diễn ra trong toàn bộ công ty, nhưng mà chúng ta có thể áp dụng cái cách thức đó nếu chúng ta có thể là trao đổi với lãnh đạo và những cái người bạn đồng nghiệp của chúng ta. And even if we have this conversation with our managers, sometimes the manager will say, okay, I cannot make the rule for the company, but I will not interrupt you from 9 to 11 because I know you are focused on your key tasks. And if he sees you or she sees you getting a lot of important tasks accomplished, they will be encouraged to not interrupt you during those 2 hours. Thì khi các bạn trò chuyện với những quản lý và lãnh đạo các bạn và họ có thể nói rằng là ok, thì tôi không thể nào mà đưa ra cái điều này cho toàn bộ công ty được, nhưng mà tôi cam kết với bạn rằng đó là bản thân tôi và những cái bạn khác mà tôi để chia sẻ được sẽ không có làm ảnh hưởng đến bạn trong khoảng thời gian từ giả sử là từ 9 giờ 11 giờ sáng đó. Và khi mà họ cảm nhận được rằng là bạn hoàn thành được nhiều công việc hơn, bạn làm việc được hiệu quả hơn, và họ cảm nhận rằng đây là điều rất là tốt, thì họ có thể là khích lệ những cái bạn khác hay những cái khu vực khác có thể áp dụng cái cách thức tương tự, và có thể chúng ta sẽ hình thành được văn hóa đó là luôn luôn dành cho mỗi người chúng ta một cái khoảng thời gian nhất định dự trữ để làm những việc thực sự là quan trọng. Does that help? And one more question about how to use Internal. Well, with the internal distractions, the best advice I have is first recognize internal distraction and say and understand that you can control internal distractions. You can control. Okay. Về cái câu hỏi phần câu hỏi thứ hai của chị Thủy, đó là làm sao để có thể giảm thiểu những cái sự phân tâm và mất tập trung đến từ bản thân chúng ta, không phải từ bên ngoài. Thì tôi nghĩ là cái điều đầu tiên và điều rất là quan trọng đó là chúng ta nhận định rằng là có những cái sự phân tâm đó, và sau đó chúng ta đưa ra một cái kết luận rằng là chúng ta có thể kiểm soát và giảm thiểu nó. The Pomodoro, remember the timer? Yeah. Okay, not the domino, but the Pomodoro technique is something that will also help with internal distractions. We'll cover that in a couple of weeks. Ở trong cái chương trình tài liệu, chương trình này thì chúng tôi có đưa ra một cái phương án, đó là phương pháp Pomodoro. Vậy là có một cái phương pháp để chúng ta có thể đưa ra những khoảng thời gian ngắn để phá vỡ cái sự mất tập trung đến từ bên trong của chúng ta, và chúng ta sẽ đến với nó ở những chương trình tiếp theo. Ok, cảm ơn chị Thủy. Thank you. All right. Well, let's move on and start with workbook 2, and we're going to begin. We've done a lot to talk about. Remember that the class has got 3 parts. There is knowledge or head, there is heart, and there is hands or skills. And now we're going to focus more on the heart, the why we want to be productive. Như là chúng ta khi bắt đầu thì chúng ta có nói rằng là khóa của chúng ta được xây dựng để phát triển 3 điều, đó là cái kiến thức ở trong đầu của chúng ta, và những cái điều mà chúng ta cảm nhận ở trong trái tim của chúng ta, và những cái khả năng mà chúng ta có thể làm. Thì ngày hôm nay thì chúng ta sẽ tập trung vào cái trái tim, có nghĩa là tại sao chúng ta trả lời câu hỏi là tại sao chúng ta mong muốn có một khả năng kiểm soát công việc hiệu quả và năng suất hơn.
So there are several real benefits personally and professionally that come from our focus on productivity. Sẽ có rất là nhiều những lợi ích đến với cả chúng ta trong cuộc sống cá nhân cũng như nghề nghiệp khi chúng ta có khả năng cải thiện năng suất và làm được hiệu quả hơn. For example, we are at our best when our mind is clear and our thoughts are organized. Thì thực sự là chúng ta sẽ ở trạng thái tốt nhất, hưng phấn nhất khi tâm trí của chúng ta được thoải mái và suy nghĩ của chúng ta được sắp xếp theo kế hoạch. And second, our creativity and our natural problem solving abilities are really strongest when we don't have our attention on schedules, tasks, and other distractions. Và khả năng sáng tạo và giải quyết vấn đề của mỗi người chúng ta sẽ được giải phóng và thực sự là hiệu quả khi chúng ta không có quá băn khoăn về những cái công việc mà chúng ta phải sắp xếp hay là những cái sự phức tạp và những cái sự thiếu tập trung. And finally, think about the situation where you're not distracted, where you're really able to focus on that conversation with your spouse or that conversation with your friend, and you're not thinking about all of the things you must do. Think about how much better your relationships will be, how much better your work will be. Các bạn hãy thử hình dung rằng đó là nếu mà chúng ta không hề có cái sự phân tâm nào, giả sử là tôi cần nói chuyện với một người bạn, hoặc tôi cần nói chuyện với cả vợ của tôi, hay các bạn cần làm công việc gì đó và các bạn có khả năng là hoàn toàn tập trung một cuộc nói chuyện đó, tập trung một công việc đó, thì các bạn hãy tưởng tượng rằng là cái cuộc nói chuyện đó nó sẽ hiệu quả như thế nào, cái mối quan hệ sẽ được gắn kết như thế nào và các bạn có thể thực hiện công việc một cách hiệu quả như thế nào. You see, having a clear mind is what we call this. It doesn't mean that we won't have thoughts. It doesn't mean a clear mind doesn't mean our mind is empty. Có một cái tâm trí thoải mái thì không đồng nghĩa với rằng là chúng ta sẽ không nghĩ gì cả hay là trong đầu của chúng ta hoàn toàn trống rỗng. The idea is we want to be focused on one thing at a time, not 10 things, not 20 things. Thì cái điều tôi muốn nhấn mạnh đây đó là chúng ta để cho tâm lý của chúng ta thoải mái và trong bất cứ việc gì chúng ta làm thì chúng ta chỉ tập trung việc đó thôi, chứ không phải là chúng ta đang làm việc này nhưng chúng ta nghĩ về 10 điều khác. So to have a clear mind, we must have a trusted system. In your workbook, that first blank should be trusted system. Thì để có được một cái tâm lý thoải mái như vậy thì chúng ta cần có một hệ thống đáng tin cậy. Thì ở trong cuốn tập ghi chép của chúng ta thì cái vị trí trống đầu tiên thì các bạn có thể ghi xuống đó là các bạn cần một hệ thống đáng tin cậy. You see, to clear your mind, we must still keep track of all of the tasks, all of the commitments, all of the ideas and projects we have responsibility for. Thì chúng ta có một cái tâm trí thoải mái và đồng nghĩa với đó thì chúng ta vẫn giữ những cái lời hứa, vẫn có thể sắp xếp những ý tưởng, vẫn có thể sắp xếp cái công việc của chúng ta. You see, the next section we're going to look at the skills required to develop one of these systems. But right now, we just want to encourage you to recognize how wonderful it would be to be able to truly concentrate on one thing at a time. Thì ở những cái chương trình, ở những cái phần tiếp theo thì chúng tôi sẽ nói về những cái kỹ năng thực tế mà các bạn có thể xây dựng một cái hệ thống như vậy, một hệ thống các bạn có thể sắp xếp suy nghĩ, sắp xếp kế hoạch công việc của các bạn. Nhưng mà bây giờ thì hãy cứ dừng lại ở việc đó là các bạn thấy cái lợi ích của cái việc khi bạn có một hệ thống như vậy và bạn luôn luôn có khả năng là tập trung vào một việc duy nhất vào một khoảng thời gian. You see, there are three types of people in the world. Tôi có thể là có một cách xếp hạng mọi người như này, có ba kiểu để xếp hạng. You see, they're time wasters. Đó là một kiểu đầu tiên, đó là những cái người mà lãng phí thời gian. There are time spenders.
Có những người mà đơn thuần chỉ là tiêu xài thời gian, có nghĩa là chỉ dùng thời gian thôi. And there are time investors. Và có những người rất là thông minh khác, đó là những cái người dùng thời gian để đầu tư cho việc có ích. Time wasters are those people who do not use their time wisely and they waste this precious time God has given us. Những cái người lãng phí thời gian là những cái người sử dụng thời gian một cách không khôn ngoan, và vì vậy là lãng phí những khoảng thời gian quý giá mà Chúa gửi cho họ. You see, it could be wasted on doing unimportant things, or it could be wasted because we are distracted and just inefficient. Nó có thể lãng phí đây có nghĩa là chúng ta dành thời gian cho những cái việc không quan trọng, hoặc là chúng ta bị phân tâm quá nhiều vào những cái điều trong cuộc sống. Either way, we waste this valuable resource of time. And time is the only thing we cannot create. Và bất cứ cách nào thì khi chúng ta làm như vậy thì chúng ta sẽ lãng phí những cái giá trị rất là quan trọng của thời gian, và thực sự thời gian là điều duy nhất mà không ai chúng ta có thể lấy lại được cả. See, and then the second type was time spenders. Those people who spend their time on a lot of activities, but they really don't produce anything of value for themselves, their families, their communities, or for God. Thì cái xếp hạng thứ hai đó là những cái người mà tiêu xài thời gian, những cái người mà sử dụng thời gian của họ vào những cái rất nhiều các hoạt động. Những cái hoạt động đó thì không có tạo ra được hiệu quả và không có tạo ra được những cái giá trị cho bản thân họ, cho gia đình họ, cho cộng đồng họ đang sống, và cũng không dành ra để phục vụ Chúa nữa. See, they spend their time doing lots of things, but not necessarily the most important things. Họ dành thời gian để làm rất là nhiều việc, nhưng mà một điều quan trọng đó là họ không dành thời gian để làm những việc quan trọng nhất. Maybe they don't understand what their values are. They don't have a vision for their life. They don't have goals set in place. Thì có thể là họ không có xác định được những cái điều quan trọng trong cuộc sống, như là những cái tầm nhìn và những cái mục tiêu trong đời của họ, và vì họ cũng không lên được những cái kế hoạch để sử dụng thời gian một cách khôn ngoan. So obviously we all want to be the third type, the time investor. Và thực sự là tất cả chúng ta, nếu chúng ta suy nghĩ thì chúng ta đều mong muốn trở thành con người thứ ba, đó là những cái con người có khả năng sử dụng thời gian một cách khôn ngoan. A time investor is someone who produces, real growth, either personally or for their families, their community, or for God. Những cái người mà có khả năng sử dụng thời gian một cách thông minh, có nghĩa là họ luôn dùng thời gian để hướng tới sự phát triển, sự đổi mới, và mang lại giá trị cho bản thân họ, mang lại giá trị cho gia đình họ, cho cộng đồng, cho công ty, và cũng mang lại sự vinh hiển cho Chúa. You see, we should, time investors will produce something of value. Những cái người đầu tư thời gian cách khôn ngoan thì luôn luôn tạo ra những cái giá trị. They'll focus on today and they'll seek, what is important in their life. Họ luôn luôn tập trung vào những cái công việc họ làm trong ngày hôm nay, và họ luôn suy nghĩ về những cái điều thực sự là giá trị và quan trọng cho cuộc đời của họ. Okay. And let's look at a few reasons why it's important that we're productive. Hãy thử suy nghĩ về một vài cái lý do và một vài cái câu hỏi tại sao chúng ta nên có một cái cuộc sống làm việc hiệu quả và năng suất. Obviously, will help us get more accomplished. Thì một điều rất là rõ ràng, khi chúng ta có thể làm việc hiệu quả năng suất hơn thì chúng ta có thể hoàn thành nhiều công việc hơn. It'll avoid wasting time. Và điều đó cũng giúp cho chúng ta không có lãng phí quá nhiều thời gian. And maybe the most important is that it'll enable us to meet our most important goals. Và một điều rất là quan trọng khi mà các bạn có thể sử dụng thời gian một cách khôn ngoan thì sẽ giúp cho các bạn có thể đạt được những cái mục tiêu quan trọng trong cuộc sống. You see, for productive people, they organize their activities and their tasks, and they prioritize them to make sure they're working on things that are important every day. Những cái người như vậy thì họ luôn luôn sắp xếp những hoạt động của họ, và họ luôn luôn thiết lập những cái
thứ tự ưu tiên, và qua đó thì họ luôn luôn làm việc để hướng tới những mục tiêu quan trọng trong cuộc đời của họ. You see, it also reduces stress. Và thực sự khi bạn làm điều đó thì cũng sẽ giúp cho các bạn giảm thiểu rất là nhiều những cái căng thẳng và mệt mỏi trong công việc. When you recognize that you are making progress on your important goals, that gives you a great sense of peace. Khi mà các bạn có thể cảm nhận được rằng là bạn luôn luôn làm việc một cách hiệu quả và có năng suất, và các bạn cảm nhận được rằng là các bạn ngày càng tiến bộ hơn, thì thực sự nó sẽ tạo ra một cái cảm giác rất là yên bình trong trái tim của bạn, vì tất cả những điều các bạn cảm nhận các bạn phải kiểm soát. And being productive actually frees up time so you can do other activities by staying focused on what's important. Và khi các bạn có thể hướng tới một cuộc sống năng suất hiệu quả hơn thì các bạn sẽ có những khoảng thời gian dự trữ để làm những cái điều mà các bạn thực sự muốn làm, và khi công việc cần thiết xảy ra thì bạn sẵn sàng dành thời gian để làm nó. So let's think about this concept of a time waster, time spender, and time investor. Vậy bây giờ hãy dành một chút thời gian để suy nghĩ về ba khái niệm là những cái người lãng phí thời gian, những cái người tiêu xài thời gian, và những cái người mà sẵn sàng đầu tư thời gian cách khôn ngoan. Right now, how would you rate yourself? What category would you put yourself in? Bây giờ thì hãy thử suy nghĩ và hãy xem rằng là bạn tự đánh giá là bạn đang thuộc mẫu người nào. Mẫu người lãng phí thời gian, mẫu người tiêu xài thời gian, và mẫu người sẵn sàng đầu tư thời gian cách khôn ngoan. Các bạn cảm nhận được rằng các bạn đang thuộc mẫu người nào? You've got a place in the workbook to write down your answer. You don't have to share it with anybody, but you can write down your answer. Trong cái cuốn sổ ghi chú học viên thì có một cái phần để chống đó, thì các bạn có thể vui lòng tự đánh giá và ghi xuống. Các bạn không cần phải chia sẻ với bất cứ ai cả, nhưng mà hãy cứ về trung thực và tự đánh giá xem. Mọi người, những cô gái ở phía sau, có ai muốn chia sẻ gì không? Viên. For me, obviously, I want to be a time investor. Với tôi thì thực sự là tôi mong muốn là người sử dụng thời gian một cách khôn ngoan. But sometimes I honestly find myself in that time spender category. Nhưng mà thỉnh thoảng thì tôi thấy rằng là tôi là một người tiêu xài rất nhiều thời gian nhưng mà không thực sự hiệu quả. You know, when things get really busy and I allow everybody else's urgent work to become my work, then I often fall from being a time investor and go back to being a time spender. Vì trong cuộc sống hiện tại ngày nay thì chúng ta có cảm giác là lúc nào chúng ta cũng bận rộn, và khi có những cái ai đó tác động đến chúng ta, ai đó trò chuyện với chúng ta, và ai đó có một công việc gì đó, thì rất là nhanh chóng chúng ta nhận trách nhiệm và biến nó thành công việc của chúng ta. Và sau đó thì chúng ta làm rất là nhiều việc, và chúng ta lãng phí rất nhiều thời gian mà đáng ra nên dành cho những việc quan trọng, nhưng mà dành cho những cái việc không thực sự quan trọng. You see, it can happen. Điều đó có thể xảy ra. This project has been very good for me. Thực sự là cái dự án xây dựng cái khóa học này rất là tốt cho bản thân tôi. Because it reminded me of many of the concepts and principles that I had used in years before. Vì nó khiến tôi nhớ về những cái khái niệm và những cái cách thức mà tôi đã được học và đã thực hiện rất nhiều năm trước đây khi tôi làm việc ở IBM. But then, you know, now that I'm retired, I thought, oh, I have nothing to do. And I began to spend a lot of time doing activities that were important to others, but not really things that were important to me. Nhưng mà thực sự là vì tôi đã xác định là trong đầu tôi nghĩ là tôi nghỉ hưu rồi, nên là bây giờ chắc là làm ít thôi, không phải làm gì cả. Nên là tôi luôn luôn có cảm giác là tôi sẽ nhận cái công việc mà quan trọng với người khác và biến thành công việc quan trọng với cả mình. Nhưng mà thực sự là tôi thấy là có nhiều công việc mà tôi làm mà không thực sự quan trọng với bản thân tôi. So this has given me one thing to really enjoy and focus on and become a time investor again. Và cái dự án này, xây dựng cái khóa học này thì thực sự là đưa tôi trở về những cái sự tập trung và làm việc với những cái điều quan trọng. So just remember this, and if you're not happy with where you are now, that's okay.
Và hãy nhớ đến điều đó, và nếu bạn cảm nhận được rằng là bạn đang có thể chưa hài lòng với cách bạn sử dụng thời gian thì hãy cảm nhận là ổn, không vấn đề gì cả. You see, there's nothing that stops you from changing. Và vì có một cái điều tôi muốn chia sẻ các bạn là không có bất cứ điều gì ngăn cản các bạn đến với những sự thay đổi tích cực cả. Okay. All right. Moving on, we're going to talk a little bit about a very important but often difficult idea to understand. Bây giờ thì tôi muốn chia sẻ những cái điều rất là quan trọng, nhưng mà cũng tương đối khó để có thể hiểu. So you may have questions, and I encourage you to ask questions as we go through this section. Và ở trong cái phần này nó có một vài phần có thể là hơi khó hiểu của bạn, nên là tôi luôn khuyến khích các bạn rằng hãy mạnh dạn chia sẻ. We have stated that productivity is about making progress on our most important goals. Chúng ta có chia sẻ rằng là khi mà chúng ta mong muốn có một phong cách làm việc và cuộc sống năng suất và hiệu quả hơn thì chúng ta cần dành thời gian của chúng ta cho những công việc thực sự là quan trọng. But where do our goals come from? Nhưng mà cái mục tiêu của chúng ta nó đến từ đâu? So we need to establish some vocabulary. Và vậy thì chúng ta cần làm việc với một vài những cái từ vựng. Oh, we'll change the sentence. Okay. There, here's the beds. Where are we? All right. Okay. So we're going to start trying to establish some vocabulary, and we're going to use these concepts that David Allen in his book introduced. Chúng ta hãy đến với một vài những cái từ vựng, những cái khái niệm mới, những cái từ vựng được một cái chuyên gia về nâng cao năng suất David Allen nhắc đến trong cuốn sách Hoàn thành công việc của ông. Okay, so he talks about horizons of focus. Ông ấy nói về những cái phạm vi của sự tập trung. You see, he defines life is actually managed from 6 different horizons or different altitudes or views. Ông ấy có nói trong cuốn sách của ông đó là cuộc sống thì được tạo ra bởi 6 cái phạm vi và sẽ dẫn cho chúng ta đến một cái sự tập trung nhất định. And these horizons range from ground level, kind of our to-do list today, all the way up to the highest horizon, which is our values, our life principles. Thì những cái phạm vi này thì bắt đầu bằng những cái phạm vi thấp nhất, đó là những cái công việc mà chúng ta phải làm hàng ngày, đến cái phạm vi cao nhất đó là những cái giá trị và những cái nguyên tắc trong cuộc sống của chúng ta. And when we really have a stress-free, productive life, the things that are our values, our life principles, will be reflected in what we do every day. Để chúng ta có một cái cuộc sống mà không có sự căng thẳng và mệt mỏi thì những cái giá trị và những nguyên tắc mà chúng ta thiết lập trong cuộc sống thì lên được phản ánh trong mỗi cái hành động nhỏ chúng ta làm mỗi ngày. Okay, so a common way to describe these horizons in your workbook, you could write down the next word is altitudes. Một cách thông thường để chúng ta có thể diễn tả cái phạm vi tập trung của chúng ta thì từ này trong tiếng Anh được gọi là cái độ cao. And so think of a plane. It starts off on the runway, on the ground. Hãy suy nghĩ về
một chiếc máy bay mà họ chuẩn bị cất cánh, họ đang lăn trên đường băng. And then as it takes off, it goes to 10,000 feet, 20,000 feet. Thì khi máy bay bắt đầu cất cánh và bắt đầu là lên từng độ cao, có thể đầu tiên đó là 3 km, có thể là 6 km. Keeps on going to 30,000, 40,000, even 50,000 feet for the flying altitude. Máy bay tiếp tục bay cao hơn đến độ cao 10 km và có thể là 15 km và đến độ cao ổn định để họ có thể bay. So in this analogy, think of that high cruising altitude as being the purpose or the values you have for life. Khi mà các bạn hãy cứ giả sử như là khi mà máy bay đi đến độ cao nhất, độ cao ổn định để họ có thể giữ một đường bay thẳng như vậy, thì nó giống như là chúng ta đang ở trong cái phạm vi chúng ta luôn luôn làm công việc và suy nghĩ về những cái giá trị và những cái nguyên tắc trong cuộc sống của chúng ta. And think of that ground level. I'm at the airport. You know, that altitude is your today tasks. Và hãy nghĩ quay trở lại là khi máy bay nó đang ở trên đường băng và họ chỉ lăn ở trên cái đường băng đó thôi, thì nó giống như là những cái công việc mà chúng ta cần phải làm hàng ngày. You see, shown here as a pyramid, inverted pyramid, we can see these 6 horizons. Oops. Ở trong cái hình tam giác này thì các bạn có thể nhìn thấy 6 phạm vi trong cuộc sống của chúng ta. You see that highest altitude is the purpose, our personal purpose and values. Ở cái phạm vi cao nhất của cái hình này đó là cái mục đích và những cái giá trị mà mỗi con người trong chúng ta có. And then under that is our vision, you know, what we want our life to look like in the next 3 to 5 years. Thì sau khi chúng ta xác định được mục đích giá trị rồi thì chúng ta bắt đầu suy nghĩ về là cuộc sống của chúng ta lên hình thành như thế nào và lên được phản ánh và được mọi người nhìn nhận như thế nào. You see, and then below that is our goals and our objectives. What we really want to accomplish in the next couple of years. Thì tiếp theo chúng ta sẽ đến với những cái mục tiêu và đến những công việc mà chúng ta mong muốn thực hiện trong một vài năm tới, những công việc cụ thể. And those goals and objectives, they produce areas of focus, areas of accountability or responsibilities. Và khi mà chúng ta có mục tiêu và xác định những công việc cụ thể chúng ta làm rồi thì chúng ta bắt đầu là tập trung vào những cái việc làm nhỏ hơn cách cụ thể, và chúng ta bắt đầu là kiểm tra giám sát những cái công việc này dựa theo những cái giá trị ở bên trên mà chúng ta đã xác lập ra. And then that breaks down a little further toward projects, right? Và sau khi chúng ta đã xác định được một cái khu vực mà chúng ta cần tập trung vào thì ở trong cái khu vực tập trung đó chúng ta sẽ chia nhỏ thành những cái dự án, những công việc mà chúng ta sẽ cần thực hiện để có thể thực hiện được cái mục tiêu đó. And then projects can be broken down even farther into actual activities and actual meetings on our calendar. Và khi mà chúng ta có một cái dự án để có thể là tổng hợp lại để hoàn thành một công việc, thì trong dự án đó thì chúng ta có thể lập ra những cái lịch trình, những hành động mà chúng ta cần làm để hoàn thành dự án đó. We drew this as a inverted pyramid because we wanted to make the point that the items above should influence and direct the items below. Chúng tôi sử dụng cái hình tam giác ngược này vì chúng tôi muốn nhấn mạnh rằng đó là những cái phạm vi ở bên trên là những cái phạm vi sẽ ảnh hưởng trực tiếp tới những cái hành động bên dưới của chúng ta. So in other words, when we have what we're calling a productive, stress-free life, we're gonna see what we do today is generated in support of what our values, our life principles are. Khi mà chúng ta xây dựng một cái lộ trình như thế này thì chúng ta sẽ luôn luôn cố gắng là kiểm tra rằng là những cái điều mà chúng ta làm ngày hôm nay
thì nó có phản ánh những cái giá trị và những cái mục đích và những cái nguyên tắc trong cuộc sống mà chúng ta đã thiết lập hay không? You see, and there's also going to be, a correlation between these projects that we have and the areas of responsibility as well as, our goals and objectives. Và chắc chắn rằng là luôn luôn có một cái sự ảnh hưởng qua lại giữa những cái dự án chúng ta thực hiện, những cái lĩnh vực chúng ta tập trung và những cái mục tiêu công việc, có nghĩa là tất cả những điều này thì đều có ảnh hưởng qua lại với cả nhau, đều có liên kết với cả nhau. So, are there questions? Do we understand this kind of concept of horizons? Các bạn có câu hỏi nào không ạ? Không biết các bạn có thể hiểu được những cái khái niệm về những cái phạm vi trong cuộc sống của chúng ta không ạ? Do we understand that they should be related to one another? Các bạn có nghĩ rằng là những cái phạm vi này từ trên xuống dưới nó có lên ảnh hưởng lẫn nhau hay không? Có lên tác động với nhau hay không? So, for example, I've got a value that says I want to help other people. Giả sử một điều rằng là tôi nói rằng là cái giá trị của tôi, cái điều tôi mong muốn đó là tôi muốn giúp đỡ mọi người có cuộc sống trở nên tốt đẹp hơn. You see, and for me, that vision is I want to teach some things that I have learned in my life. Thì sau khi mà tôi nghĩ về điều đó thì tôi nói rằng tôi mong muốn được chia sẻ với mọi người những cái điều mà tôi đã học và những điều mà tôi đã có kinh nghiệm trong cuộc sống của tôi. So I had a goal to create a few classes that could teach some soft skills. Và chính vì vậy là tôi đã lập ra một vài cái khóa học, những cái khóa học để có thể chia sẻ những cái kỹ năng mềm cho mọi người. And that affected my focus, and that produced a project like develop this course. Và chính cái điều đó thì nó lại khiến tôi tập trung hơn vào một vài điều nhỏ hơn, và sau đó là lập ra những cái dự án để xây dựng từng cái khóa học, ví dụ như thế này. And that means every day I spend 2 or 3 hours doing research or writing to create this course. Và chính cái điều đó thì tôi lập ra những cái lịch trình và những hành động. Như tôi thì tôi dành khoảng tầm 2 đến 3 giờ để đọc, để xem và để viết ra và để lập ra cái giáo trình này. You see, so sometimes, like last night, I had a busy day yesterday. Ví dụ như là ngày hôm qua thì tôi có ngày tương đối là bận rộn. So at night, I hadn't yet spent a couple of hours working on this project, this class. Vì vậy là buổi tối tôi nhận ra rằng là tôi chưa có dành đủ cái thời gian trong ngày để thực hiện công việc đáng ra phải dành cho cái dự án này. So it was very easy for me to be excited and happy to work, from 9 to 11:30 last night to finish up the last course in this class. Và chính vì mà tôi chưa dành đủ thời gian, nhưng mà tôi đã cam kết là tôi cần phải dành thời gian, thì tôi cảm giác rất là hứng khởi và cảm giác rất là vui lòng. Tôi dành thời gian từ 9 giờ tối đến 11 rưỡi để tôi hoàn thành những công việc cuối cùng để chuẩn bị cho chương trình đào tạo hôm nay. You see, because I had, this work was something that I could see was connected to my projects, it was connected to my responsibilities, it was connected to my goals, it was connected to my vision, it was connected to my values. Và như tôi chia sẻ đó là tôi cảm thấy rất là hứng khởi và rất là vui lòng để thực hiện những cái công việc như tối hôm qua làm việc rất là muộn. Tại vì tôi cảm nhận được rằng là cái công việc tôi làm lúc đó thì nó liên kết tới những cái dự án tôi mong muốn thực hiện, những cái lĩnh vực tôi tập trung, những cái mục tiêu của tôi và những cái tầm nhìn, và hơn tất cả đó là nó thỏa mãn cái mục đích và giá trị và những nguyên tắc trong cuộc sống của tôi. You see, but what if the work item I had last night was, say, read something Mike wrote in English and edit it. Okay, lấy ví dụ chẳng hạn, nếu mà tôi đặt ra một cái ví dụ đó là tôi dành thời gian mà tôi chuẩn bị cho cái chương trình này, thay vì đó là tôi dành thời gian để đọc và chỉnh sửa giúp Thế Anh một vài cái đoạn văn mà cậu ấy viết. You see, would I be wanting to spend my Friday night, editing an English document?
Ok, các bạn có nghĩ rằng là tôi có vui khi mà tôi dành một buổi tối thứ sáu mà tôi đã đang nghỉ ngơi để tôi đọc và chỉnh sửa cho tiếng Anh những cái giọng văn tiếng Anh rất là giỏi hay không? You know, I like Mike, right? Tôi rất là rõ ràng là tôi cũng rất là quý mến tiếng Anh. But I don't see how that helping him is connected to something that's really important to me. Nhưng mà tôi thấy là chỉnh sửa giúp cái giọng văn tiếng Anh giỏi của anh ấy thì không có liên quan gì đến cái giá trị hay là những cái điều quan trọng tôi thấy ở thời điểm đó cả. And so it's very hard for me to sacrifice and to be excited about that. Vì vậy là rất là khó để tôi sẵn sàng hy sinh thời gian quan trọng của tôi ở lúc đó và cảm giác vui lòng để có thể là chỉ làm những công việc không quan trọng đó. Okay? Any questions about why it's so important to understand what our values are, to understand what our vision is, to understand what our goals are? Các bạn có câu hỏi nào về cái việc là chúng ta cần phải xác định rất là rõ cái tầm quan trọng của mục tiêu, của mục đích, của giá trị, của nguyên tắc, của tầm nhìn và của công việc mà chúng ta cần thực hiện hay không? Câu hỏi là về tầm quan trọng. Các bạn có nghĩ rằng là cái điều đó là quan trọng hay không? Phải là trước khi các bạn làm một điều gì thì các bạn đặt câu hỏi là vì sao? Ở phần đầu tiên khi mà chúng ta nói đến kiến thức thì chúng ta nói về cái gì là chúng ta biết là ok chúng ta cần học điều này. Nhưng bây giờ thì chúng ta đặt câu hỏi là vì sao chúng ta làm điều này? Why? That's right. Thì không biết là có bạn nào có câu hỏi không ạ? That becomes very important when we talk about productivity, is understanding the why. Cái điều này rất là quan trọng khi chúng ta nói về cái khái niệm mà năng suất và hiệu quả, khi mà chúng ta có thể hiểu được rằng là vì sao chúng ta làm những điều chúng ta đang làm. So you'll see in your workbook, the next blank, it says, please note clarity. Clarity is enhanced and distractions reduced when multiple horizons are engaged and you have assessed the commitments coming from each one. Thì ở trong cái tờ sổ ghi chú của bạn thì có cái phần là xin hãy lưu ý này, thì các bạn có thể viết xuống đó là sự rõ ràng. Và là khi các bạn có sự rõ ràng, hình dung rõ ràng thì các bạn có thể tăng cường sự tập trung và giảm thiểu những cái sự phân tâm. Okay. Let's move on down to priorities are determined from the top down. Bây giờ chúng ta hãy cùng suy nghĩ về cái việc chúng ta xác định thứ tự ưu tiên bắt đầu từ trên xuống dưới. You see, we talked before about picking your top 3 tasks for tomorrow. Chúng ta đã nói về cái tầm quan trọng của cái việc đó là mỗi một buổi tối khi tôi làm việc thì tôi có xác định 3 cái điều thực sự là quan trọng mà tôi muốn làm vào ngày tiếp theo. And you see, that means we have to be able to determine the priority, to pick the top 3 most important tasks. Cái điều này thì có nghĩa là một cái sự rất là quan trọng khi chúng ta có khả năng quyết định và đánh giá 3 điều nào là thực sự là quan trọng mà chúng ta muốn thực hiện. And if we have a clear idea of what our goals are, it's always going to make it easy to identify the top priority tasks. Thì khi mà chúng ta có khả năng xác định rõ là mục tiêu nào, mục tiêu quan trọng cuộc đời chúng ta thì chúng ta cảm giác là dễ dàng hơn khi chúng ta đưa ra cái thứ tự ưu tiên và chọn ra 3 cái điều quan trọng mà chúng ta thực hiện trong ngày kế tiếp. So any questions about that? Không biết có ai có câu hỏi nào không ạ? So, by a show of hands, how many here have already identified the goals for your work or the goals for your personal life? How many have identified? Các bạn có thể giơ tay nếu các bạn cảm nhận được rằng là mình có khả năng xác định rất là rõ mục tiêu của mình trong công việc, trong cái sự nghiệp với công ty và sau đó cũng như là cái cuộc sống cá nhân. Nếu bạn nào có, You have some goals? các bạn có mục tiêu nào ở trong công việc, ở trong sự nghiệp của mình hay không? Nếu bạn có, xin mời các bạn giơ tay ạ. Huh? The lady over there. Okay. Thư. Great. Thương. Great.
I mean, this becomes really important, and I would encourage you, if you haven't thought about life goals or haven't thought about work goals, that you start right there. Tôi nghĩ rằng đây là một điều rất là quan trọng nếu các bạn chưa có dành nhiều thời gian để nghĩ về mục tiêu cho công việc, mục tiêu cho sự nghiệp và mục tiêu cho cái cuộc sống cá nhân của mình, thì các bạn có thể dành chút thời gian để bắt đầu suy nghĩ về việc đó. And if you haven't developed any goals, you're probably going to need to start back at the top. You're going to need to start by spending time identifying what your values and your, life principles are. Nếu thực sự là các bạn có thể là chưa có một mục tiêu nào cho công việc và cuộc sống, thì các bạn sẽ thấy rất là tốt khi mà chúng ta bắt đầu suy nghĩ về những cái mục đích cho cuộc sống của chúng ta, những cái giá trị mà chúng ta muốn đại diện và những nguyên tắc mà chúng ta muốn thi hành. You see, I would encourage those that have some goals. If you've not yet written them down, that becomes very important to write down your goals. Với những cái bạn mà đã xác định rõ cái mục tiêu của mình rồi, thì tôi khuyến khích các bạn là hãy viết cái mục tiêu đó xuống và kiểm tra nó, vì cái việc mình viết xuống đã là một điều giúp chúng ta ghi nhớ và hướng tới mục tiêu của chúng ta rất là rõ ràng. There was a study done, and it started in 1989. Ở Mỹ thì có một cái công trình nghiên cứu thực nghiệm vào năm 1989, where they interviewed all the graduates from Harvard University for that year. Năm đó thì họ tiến hành là phỏng vấn tất cả những cái sinh viên tốt nghiệp ở Đại học Harvard vào năm 1989. Harvard is a very prestigious school. Harvard thì là một trong những trường đại học hàng đầu của Mỹ. And the researchers found that 84% of the graduates Thì cái nghiên cứu thì đã chỉ ra rằng là có 84% những cái sinh viên tốt nghiệp ở năm đó did not have any goals. Mặc dù là những sinh viên của những trường đại học hàng đầu, nhưng họ không hề có bất cứ một cái kế hoạch và một cái mục tiêu nào trong cuộc sống của họ. And it turned out that 13% had goals but did not write them down. Và cũng phát hiện ra rằng là có 13% những sinh viên đó thì họ có suy nghĩ về những cái mục đích, một cái mục tiêu trong cuộc sống của họ, nhưng họ không có viết nó xuống. Only 3% had goals that they had written down. Nhưng mà chỉ có 3% những cái người sinh viên tốt nghiệp đó là những cái người đã suy nghĩ về những cái mục tiêu trong cuộc sống của họ và đã thực sự là viết nó xuống. Now you see, they went back to those same graduates 10 years later, so in 1999. Và những cái nhà nghiên cứu này thì đã đi đến với những cái sinh viên tốt nghiệp của Đại học Harvard này 10 năm sau đó. And they asked some questions about their life. Và họ bắt đầu đặt một vài câu hỏi về cái thực trạng cuộc sống của những cái sinh viên đó. And just looking at their income as a gauge of their success. Và sau đó thì họ bắt đầu nghiên cứu về những cái thu nhập của những cái sinh viên này. They learned that the 13% who had goals but did not write them down had significantly higher salaries and income than the 84% who did not have goals. Họ đưa ra nghiên cứu rằng là 13% những cái sinh viên đã suy nghĩ về mục tiêu cuộc sống của họ nhưng mà không có viết xuống, thì họ có cái thể hiện công việc tốt hơn rất là nhiều và có cái nguồn thu nhập, cái lương cao hơn rất là nhiều so với 84% những cái người là hoàn toàn không suy nghĩ gì về mục tiêu trong cuộc sống của họ. And they learned that the 3% who had written down their goals at graduation, và họ cũng đưa ra nghiên cứu rằng là 3% những cái người mà đã suy nghĩ về mục tiêu của họ và đã thực sự viết nó xuống, they had a salary or income 10 times greater than the 97%. Họ đưa ra nghiên cứu rằng là 3% những cái người mà viết xuống kế hoạch đó và thực hiện theo kế hoạch đó thì là họ có được cái nguồn thu nhập gấp 10 lần so với thu nhập bình quân của nhóm còn lại.
So that's just one bit of research that says how important it is for our performance when we have goals, and it's even much better when we take the time to write them down. Thì cái nghiên cứu này thì chỉ ra một điều rất là quan trọng của cái việc đó là chúng ta cần phải thiết lập những cái mục tiêu trong cuộc sống, và hơn nữa đó là viết nó xuống với một cái kế hoạch rất là rõ ràng. So here's a quote from a famous writer in America. Và đây là một lời chia sẻ, một cái suy nghĩ rất là suy nghĩ của một trong nhà văn rất nổi tiếng của Mỹ. And he said the two most important days in your life are the day when you're born and the day when you find out why. Thì ông là Mark Twain, và ông có nói như này: có hai ngày quan trọng nhất trong cuộc đời bạn, đó là ngày bạn được sinh ra và ngày bạn hiểu được vì sao bạn lại có mặt trên cuộc đời này. So if you've not yet taken time to think about what are my values, what are my life principles, what is my vision and my goals, you will find out that that's going to be a very important day when you do that. Ok, thì nếu các bạn có thể là chưa có hình dung được về mục đích, giá trị và những nguyên tắc của mình trong cuộc sống, và chưa có một cái tầm nhìn và mục tiêu cho cuộc sống của mình, thì khi các bạn bắt đầu suy nghĩ về việc đó thì tôi nghĩ đó là một ngày rất là quan trọng khi mà chúng ta bắt đầu hiểu được là vì sao chúng ta lại được Chúa đặt để trong cuộc đời này. And I just suggest that a lot of times people don't do this because they think it won't be perfect. Thì có một cái lý do mà rất nhiều người không làm được điều đó, thì vì bắt đầu họ nghĩ rằng là kể cả tôi viết ra đi nữa thì không bao giờ tôi hoàn thành được và không bao giờ nó chính xác được. But trust me, you just want to put something down on paper. You can always change it as you think and you live with those statements. You will naturally change them many times in your lifetime. Nhưng mà tôi mong muốn các bạn là hãy tin tưởng tôi, vì theo kinh nghiệm của bản thân tôi thì khi các bạn viết một cái điều gì đó trên giấy thì có thể cuộc sống có nhiều sự thay đổi, và kế hoạch, mục tiêu của chúng ta cũng có thể thay đổi, nhưng sẽ rất là tốt khi mà chúng ta biết được những điều chúng ta mong muốn làm và sẵn sàng thay đổi nó. Yeah, so I would encourage everyone this next week to spend some time and try to write down your vision and your goals for your life and your work. Và tôi khuyến khích các bạn ở trong tuần này hãy dành một chút thời gian để suy nghĩ về cái tầm nhìn, về cái bức tranh mà bạn muốn vẽ trong cuộc sống này và những cái mục tiêu mà bạn mong muốn thực hiện. All right. Any questions? Có các bạn nào có câu hỏi không ạ? Well, let's look at some tips for the why as why we pursue productivity. Hãy thử suy nghĩ về một vài cái mẹo nhỏ khi mà chúng ta đặt câu hỏi là tại sao chúng ta nên có một cuộc sống hiệu quả và năng suất. You can see here on the screen 5 different tips. You can read them in your workbook. Các bạn có thể thấy ở trên màn hình đó là 5 cái mẹo nhỏ mà bạn có thể thấy ở trong cuốn sổ ghi chép của các bạn. But as I said before, encourage you to create a vision statement for yourself. Đầu tiên đó là các bạn hãy cố gắng là đưa ra một cái tuyên bố về tầm nhìn và sứ mệnh của các bạn. To set some goals and objectives based on your values and your vision. Và hãy thiết lập một số mục tiêu và những cái công việc bạn mong muốn thực hiện dựa theo những cái giá trị và tầm nhìn của bạn. And on the important projects or the big projects in your life right now, begin to ask the question, why is this an important project? And to connect it to your goals and your values and vision. Và khi các bạn nghĩ rằng các bạn mong muốn thực hiện một cái kế hoạch hay một dự định lớn nào trong số bạn, thì hãy dành một chút thời gian để đặt câu hỏi là tại sao tôi muốn thực hiện công việc này, và hỏi bản thân mình rằng là cái công việc này thì nó có liên quan gì đến cái giá trị, cái mục tiêu và cái tầm nhìn và những nguyên tắc cuộc sống của tôi. And then just begin to use your goals and your objectives as the method
to prioritize what your tasks are. Và khi các bạn đã có thể xây dựng được những cái mục tiêu và những cái công việc bạn mong muốn thực hiện thì hãy luôn luôn đưa ra những cái thứ tự ưu tiên dựa theo những cái điều đó, chứ không phải là dựa theo những cái điều cấp thiết đến với bạn hàng ngày. And improving our productivity is really a journey. It's not something you accomplish. It's something you are working toward every day for the rest of your life. Tôi cũng muốn khuyến khích các bạn rằng đó là để mà chúng ta có thể kiểm soát công việc và hướng tới cuộc sống năng suất hiệu quả hơn thì đó thực sự đó là một cái quá trình, một cái hành trình, và mong các bạn hãy luôn luôn cảm giác vui vẻ vì điều đó với mỗi cái tiến bộ nhỏ, vì sẽ rất là khó để có thể là trở nên hoàn hảo trong khoảng thời gian ngắn, nhưng mà các bạn luôn luôn có thể tạo ra những sự phát triển nhỏ mỗi ngày. So we might as well, we should all enjoy the journey. We're going to have good days and we'll have some bad days. Và cái lời chia sẻ của tôi đó là hãy luôn luôn tận hưởng hành trình của mình, tại vì có một ngày thì chúng ta làm việc rất là hiệu quả, nhưng có những ngày chúng ta sẽ làm việc chưa thực sự hiệu quả, nhưng chúng ta luôn luôn có thể tốt hơn. In your workbook, that next open spot is know the why. Know the why. How is your activity related to your vision, goals, and objectives? Ở trong cái cuốn sổ ghi chú của bạn thì có một cái khoảng trống, mình có ghi rõ là biết rằng, thì các bạn có thể ghi vào này là biết rằng vì sao. Hãy luôn luôn biết rằng là vì sao hoạt động này, hoạt động những cái điều bạn mong muốn làm có liên quan điều gì tới tầm nhìn, mục tiêu và công việc mà các bạn thực sự muốn thực hiện. And then, you know, as we look to the questions for the heart, we just want to reflect again on the why we pursue productivity, the why it is important. It's because we need to recognize that our personal values, our life principles should enable us to identify what we say yes to and what we say no to in our work and in our life. Thì ở đây thì chúng tôi có một vài những cái câu hỏi về cái phần trái tim, và cái phần trái tim thì tôi nghĩ là cái điều quan trọng nhất đó là chúng ta xác định được những cái giá trị, những cái mục đích và những cái nguyên tắc của chúng ta trong cuộc sống, và sau đó là bất cứ những công việc hay những cái quyết định nào thì chúng ta cũng có cái khả năng để đối chiếu những cái giá trị, những nguyên tắc đó để chúng ta có thể nói có hoặc nói không, làm hay không làm. Okay. And so here we've just covered, you know, mainly the question on horizons, values, and principles. This why we're doing productivity. Và ở đây thì chúng tôi có nhấn mạnh tới đó là những cái chúng ta suy nghĩ về những cái giá trị, những cái nguyên tắc và những cái mục tiêu của chúng ta trong cuộc sống, và sau đó chúng ta có thể trả lời câu hỏi là vì sao chúng ta cần có một cuộc sống và công việc hiệu quả và năng suất hơn. So we'll stop here, but I want to end with an opportunity for people to ask questions. Và ngày hôm nay thì chúng ta sẽ dừng lại ở đây, nhưng mà tôi mong muốn dành một chút thời gian để có thể trả lời một vài câu hỏi nếu các bạn có. Xin mời mọi người. Do you understand the concepts? Các bạn có thể hiểu được những cái khái niệm trong bài học ngày hôm nay hay không? Yeah. Do you think you'll have a problem, you know, writing down your goals this next week? Các bạn có nghĩ rằng là mình sẽ có những cái vấn đề khó khăn khi các bạn mong muốn viết ra những cái mục tiêu vào tuần tới hay không? Now I'm going to ask you when I come back. Tôi sẽ hỏi các bạn về cái mục tiêu và kế hoạch của các bạn vào tuần tới khi tôi quay trở lại. So think about that. Now next week we're not going to meet. Và hãy suy nghĩ về những cái đó, và tuần tới thì chúng ta sẽ nghỉ một tuần và tôi sẽ quay trở lại vào tuần tới nữa. So when we get together in 2 weeks, you've had plenty of time to begin to think about personal goals and work goals, and I'm going to ask who has written them down. Ok, và khi mà chúng ta nghỉ 2 tuần như vậy thì các bạn sẽ có rất nhiều thời gian để suy nghĩ về
cái mục tiêu cá nhân và mục tiêu trong công việc, và lúc đó thì tôi sẽ vui lòng hỏi vài các bạn ở đây. And if you have problems, writing down those goals, maybe you should start with writing down, what are my values? What are my life principles? Và nếu các bạn có những cái vấn đề để viết ra những cái kế hoạch của các bạn thì các bạn có thể là quay trở lại và suy nghĩ về những cái mục đích và những cái nguyên tắc trong cuộc sống mà tôi mong muốn có. Mr. G. Please give Mr. G a hand. All right. Well, we've just completed the part of the first section, and we finished the second section on questions of the heart, kind of the heart element of the course. And next time we meet, we'll then jump into the skills, the things we can do. Ok, thì vừa rồi thì chúng ta có kết thúc cái phần thứ hai, đó là những cái câu hỏi về cái trái tim, về cái nhân cách của chúng ta, vì sao chúng ta mong muốn có một cuộc sống năng suất hiệu quả hơn. Và ở lần gặp tiếp theo vào 2 tuần tới thì chúng ta sẽ đi thẳng vào vấn đề là những cái kỹ năng cần thiết để các bạn có thể kiểm soát cuộc sống và công việc và hướng tới một cuộc sống và công việc có nhiều hiệu quả và năng suất hơn. And so we're going to spend 2 or maybe even 3 weeks going through a series of techniques and processes that will help us identify our tasks and get them done well. Trong vòng 3 tuần tới, 3 buổi học tiếp theo thì chúng ta sẽ tập trung vào những cái kỹ năng thực tế, những kỹ năng thực tế và những cái quy trình để giúp cho chúng ta có thể thực sự kiểm soát và có thể hướng tới một cuộc sống và công việc hiệu quả và năng suất hơn. So I hope everybody will come back and be ready to continue and learn some skills and techniques you can put to work. Tôi hy vọng rằng là tất cả các bạn sẽ quay trở lại vào lần tiếp theo và học được những cái kỹ năng và những quy trình thực sự là có hiệu quả và thiết thực để các bạn có thể làm việc với nó và hướng tới một cuộc sống công việc hiệu quả và năng suất hơn. Thank you very much. Cảm ơn tất cả các bạn rất nhiều.